trong một buổi gặp gỡ của Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia, anh Vũ Mão đã ngẫu hứng hòa tấu kèn cùng nghệ sĩ Trương Đình Chiếu. Hôm nay, để tưởng nhớ anh Vũ Mão, kỷ lục gia thế giới Trương Đình Chiếu sẽ trình tấu tiết mục Sáu Bầu với bài hát Về Quê, một sáng tác của Phó Đức Phương. Xin mời quý vị cùng thưởng thức.